Hello mọi người, hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại và chơi làm món taco. Taco là một loại bánh truyền thống của người Mexico. Và cái phần đầu tiên chúng ta sẽ làm vỏ bánh. Vỏ bánh sẽ được làm từ bột ngô, bột mì. Và cái lớp vỏ sẽ rất là giòn tan. Đầu tiên sau khi cho nguyên liệu vào, chúng ta sẽ được nhào nặn theo nhiều chiều khác nhau để bột bánh dẻo và thơm. Sau đó thì mình sẽ lăn bột bánh và làm sao để cho bột bánh dệt đều nhau. Các bạn có thể nhìn trên hình chúng ta đang đến công đoạn lăn bột bánh rồi. Và sau khi lăn bột bánh xong thì các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ có 4 miếng bột bánh rất là đều nhau và sẽ được bắc lên chảo nướng. Mình sẽ nướng bánh ở một nhiệt độ vừa phải để làm sao bánh đạt được vỏ giòn và màu vàng đều. Ta-da! Và bây giờ mình đã xong phần